Em biết gì không? Em xinh đến nỗi á, mà Doraemon gặp em á, cũng phải thốt lên là Em đã có cố gắng nhưng em đã nói bye bye. Em đã cố để có được thứ như năm nay ai bảo vật từ sự kỳ đã làm anh qua mình đời. Em muốn đi đường dài. Em hãy chung. nếu nói yêu lần này anh không biết em trả lời.